ơn tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị đang cầm trên tay một quyển sách hình dáng búp bê mới rất là dễ thương nè. Chúng ta có một cô nàng búp bê nhỏ cầm tay nè, và có nhiều cô nàng búp bê đã mặc sẵn những bộ quần áo, và chúng ta sẽ dán theo mặc cho búp bê theo những mẫu này nhé. Bây giờ chúng ta cùng sang trang tiếp theo nào. Chúng ta hôm nay có tất cả là 5 cái đầm nè, những đôi giày và những phụ kiện tóc rất là dễ thương. Bây giờ chị sẽ mặc đồ cho búp bê nhé. Chị sẽ mặc bộ đầu tiên trước nhé. Chúng ta có mũ nè, một cái đầm và một đôi giày nha. Giờ chúng ta sẽ qua bộ thứ hai nhé, một bộ đồ màu hồng với chiếc mũ tai mèo nè và một đôi giày cũng màu hồng. Giờ thì chúng ta qua bộ thứ ba nè, chúng ta có một chiếc mũ gắn cái nơ rất là dễ thương nè. Và bộ cuối cùng là một bộ màu cam. Bây giờ thì chị sẽ mặc cho búp bê bộ đồ khác theo sở thích của mình nha. Đó chính là một chiếc đầm màu hồng nè, đeo cùng với một cái phụ kiện là dây đeo tóc rất là dễ thương. Bộ đồ này rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ thử cho búp bê thêm một bộ đồ khác nữa nha. Các em có thấy thích bộ đồ này không nè? Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ in những cái tờ này ra nhé. Và chúng ta có tất cả là 4 tờ, với 3 tờ là trang nền và 1 tờ sẽ có búp bê, quần áo, phụ kiện tóc và những đôi giày nè. Sau đó thì các em hãy sử dụng kéo để cắt theo đường viền màu đen nhé. Quần áo cũng vậy luôn, chúng ta cũng sẽ cắt theo đường viền màu đen nè. Và đây là sau khi chị đã cắt xong rồi nè. Rất là dễ đúng không nè? Bây giờ chị sẽ ghép những cái tờ giấy này lại. Các em hãy lựa những tờ giấy theo thứ tự giống như chị nhé. Và sau đó chúng ta sẽ sử dụng hồ dán, hồ khô để dán hai tờ này lại với nhau. Các em cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với 4 tờ còn lại nhé. Sau khi đã ghép các tờ giấy này lại với nhau, chúng ta có 3 trang giấy lớn nè. Và bây giờ thì chị sẽ tiếp tục lựa những cái trang giấy này và rồi sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai trang này lại với nhau nhé. Và các em nhớ là chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong dán luôn ở phía bên ngoài nhé. Như vậy thì sẽ giúp cho quyển sách, quyển sổ của chúng ta được chắc chắn hơn nè.
giờ thì chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt dán ở mặt đằng sau của những bộ quần áo như vậy nhé. Và chúng ta sẽ dán vào theo hình ở trên trang giấy nè. Cuối cùng là đến với mái tóc của búp bê nè. Chúng ta sẽ dán hai phần tóc này lại với nhau bằng băng keo trong nhé. Như vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sổ hình dáng của ngày hôm nay rồi nè. Các bước làm rất là đơn giản và quyển sổ thì rất là xinh xắn đúng không nè? Và bây giờ các em hãy làm thử nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.